Chào mừng em đã quay lại với channel của mình. Trong video hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cho anh em một cái chức năng khá là đặc biệt được trang bị trên cái tay TX Jumbo X6 này nhé. Thì cái chức năng đó có tên gọi là Mix Mode. Hầu như mình thấy cái chức năng này nó ít được trang bị trên cái tay súng như thế này lắm. Nhưng mà riêng cái tay TX này thì nó được trang bị cái chức năng đó thì mình thấy cũng khá là đặc biệt. Thì cái chức năng này nó khá là đặc biệt vì nó có thể mix hai EC lại với nhau để cho các bạn chế xe tăng hay là máy đào, hay các bạn có thể chế cho xe dùng để chạy bánh xích á, loại mà chạy được hai động cơ các bạn, khá là hay. Ok, bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn vào cái chức năng đấy nhé. Đây mình không có đủ motor để làm nên mình sẽ sử dụng hai cái servo này để test cho các bạn xem chiều quay của nó nhé, với lại một EC để cấp nguồn. Và cái chức năng này nó được trang bị trên Gen 1 và Gen 2 nhé. EC nguồn mình sẽ cắm vào một dây bất kỳ trong này. Đây. Đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra cái mod thường của nó nhé. Đây là mod thường của nó nè. Khi các bạn bấm cần ga thì chỉ có một servo nhảy thôi, và các bạn đánh lái cũng vậy, chỉ có một servo nhảy thôi. Đây là mod thường, mod xe tàu thông dụng. Bây giờ mình sẽ chuyển qua mod đặc biệt nhé các bạn. Đầu tiên là các bạn tắt cái TX này đi. Rồi sau đấy cần ga các bạn đẩy lên hết hành trình. Vô lăng lái các bạn cũng xoay theo chiều kim đồng hồ và hết hành trình nha các bạn. Các bạn bật nguồn lên cho mình. Đấy, các bạn thấy đèn nhấp nháy chưa? Rồi các bạn buông hết ra. Bây giờ các bạn tiếp đến là các bạn bấm cần ga, bấm hết hành trình cần ga vào, là mình nhấn enter để mình set lại cái chế độ nhé. Bấm enter vào. Rồi đây các bạn thấy cái đèn nó đã chuyển sang màu đỏ rồi, là nó đã chuyển sang cái mod đặc biệt đó rồi. Giờ mình sẽ test này. Này, đây, khi các bạn bấm cần ga vào, hai servo nó chạy cùng một lúc nữa nào, cùng chiều nữa, là đây là nếu như các bạn chế xe tăng thì nó sẽ là tiến tới, tiến lùi, tiến tới, tiến lùi, tiến tới, tiến lùi. Đây. Và khi các bạn đánh sang trái đánh sang phải thì nó sẽ như thế này. Đấy, một cái chạy ngược, một cái chạy xuôi. Tính năng này cũng khá là hay. Trên cái tay tiếp tầm giá 500.000 mà được trang bị cái chế độ như thế này thì mình thấy nó rất là bá rồi. Bỏ xa GT3B, GT3C, AS5, nói chung là những cái tay tiếp trong tầm giá 500.000 như thế này thì mình thấy cái tay này là thật sự là rất là ngon, rất là đáng mua để cho anh em được, rất đáng để cho anh em mua. Anh em thấy sao về cái chức năng này? Hãy để lại ý kiến dưới phần comment video cho mình biết nhé. Rồi, để chuyển về mod thường á thì các bạn cũng làm tương tự. Đầu tiên các bạn tắt nguồn đi. Đây cái tay tiếp mình nó đang pin yếu nên đèn nó nhấp nháy. Giờ mình sẽ tắt tay tiếp này nhé, để mình chuyển về chế độ thường. Các bạn làm tương tự, đẩy cần ga lên hết hành trình, xoay bánh lái về phía bên phải cũng hết hành trình và bật nguồn lên. Đấy, các bạn thấy cái đèn đỏ nháy liên tục chưa? Rồi tiếp đến mình sẽ bóp cần ga, bóp hết ga vào, rồi thả ra, đèn nó đã chuyển về màu xanh. Đây là mod thường của nó nhé. Để các bạn xem này, mod thường của nó chỉ chạy một servo thôi nhé. Ok, cảm ơn em đã xem video này. Nếu thấy hay bấm like, subscribe kênh để ủng hộ mình nhé. Bye bye.